Trong tu luyện Pháp Luân Đại Pháp, về hướng nội, về hoặc hướng nội tìm, là một nguyên lý cốt lõi, xuất phát từ mấy lý do chính sau. Thứ nhất là đề cao tâm tính mới là bản chất của tu luyện. Pháp Luân Đại Pháp coi tu luyện thực chất là tu tâm tính, tức là loại bỏ các chấp trước, quan niệm người thường và những nhân tố bất hảo trong tư tưởng. Nếu gặp mâu thuẫn mà chỉ nhìn ra ngoài, tìm lỗi ở người khác, thì không đụng chạm được đến cái tâm cần tu, và như vậy không thể đề cao lên được. Thứ hai là mọi mâu thuẫn, khảo nghiệm đều có nguyên nhân từ tâm mình. Theo lý giải trong Đại Pháp, khi một người tu luyện gặp phải xung đột, bị hiểu lầm, bị đối xử bất công thì đó không phải ngẫu nhiên, mà là cơ hội để bộc lộ ra chấp trước nào đó còn ẩn giấu. Như tâm tranh đấu, tâm oán hận, tâm hiển thị, tâm tật đố, vân vân. Hướng nội chính là quá trình tự soi lại bản thân để tìm ra chấp trước đó và buông bỏ nó. Thứ ba là hướng ngoại là gốc rễ của phiền não và nghiệp lực. Nếu luôn nhìn ra bên ngoài, đổ lỗi cho hoàn cảnh hoặc người khác, tâm sẽ ngày càng bất bình, oán giận. Điều này không những không giải quyết được vấn đề mà còn tạo thêm nghiệp lực. Hướng nội giúp chuyển hóa mâu thuẫn thành cơ hội đề cao, thay vì tích tụ oán khí. Thứ tư là đây là điểm khác biệt căn bản giữa tu luyện và lý luận thông thường. Pháp Luân Đại Pháp nhấn mạnh rằng việc tìm bên trong là công cụ thần kỳ. Hay hướng nội tìm thì Pháp bảo. Nghĩa là bất kể sự việc đúng sai bên ngoài ra sao, người tu luyện vẫn cần tự hỏi rằng mình có chỗ nào chưa đúng, chấp trước nào chưa bỏ. Đây không phải là để nhận sai một cách máy móc, mà là một phương pháp tu luyện thực sự để chuyển hóa nội tâm. Vậy hướng nội là gì? Hướng nội tìm là quá trình quay sự chú ý từ hoàn cảnh bên ngoài trở về bên trong bản thân mỗi khi gặp mâu thuẫn, bất bình hoặc khảo nghiệm tâm tính. Mục đích là để tìm ra chấp trước, quan niệm hoặc tâm bất hảo nào đang ẩn giấu trong tư tưởng mình. Thay vì phán xét đúng sai của người khác hay sự việc, chúng ta cần phân biệt rõ hai điều mà hướng nội không phải là tự trách, tự dằn vặt, hạ thấp bản thân. Và không phải là nhận lỗi một cách máy móc, giả tạo hay nhượng bộ cho xong chuyện. Hướng nội thực chất là một quá trình quan sát chân thực nội tâm. Giống như cầm một chiếc gương soi vào chính niệm đầu của mình khi phản ứng với sự việc. Vì sao mình lại tức giận đến vậy? Vì sao câu nói đó chạm vào mình mạnh thế? Cái được tìm ra không phải là mình sai theo nghĩa đạo đức, mà là mình đang chấp trước vào cái gì? Danh, lợi, tình, thể diện, tâm tranh đấu, tâm đố kỵ, tâm hiển thị, tâm oán hận vân vân. Điểm mấu chốt đó là sự việc bên ngoài chỉ là cái cớ, là bề mặt. Cái thực sự cần nhìn thấy là phản ứng tâm lý của chính mình trước sự việc đó. Vậy tại sao phải hướng nội? Thứ nhất là vì hướng ngoại không bao giờ chạm được đến gốc rễ. Khi một người luôn nhìn ra ngoài, đổ lỗi cho hoàn cảnh, cho người khác, cho vận rủi, thì họ có thể tạm thời thấy nhẹ lòng, nhưng cái tâm gây ra phản ứng khó chịu ấy vẫn còn nguyên đó. Lần sau gặp chuyện tương tự, phản ứng cũ sẽ lặp lại y hệt. Đây là vòng lặp không lối thoát của người thường. Điều thứ hai là vì mọi khảo nghiệm đều là tấm gương phản chiếu tâm mình. Mọi sự việc không có gì là ngẫu nhiên. Một người khiến mình tức giận, một hoàn cảnh khiến mình bất công, đều là cơ duyên để một chấp trước ẩn sâu có dịp lộ ra ánh sáng. Nếu bỏ qua cơ hội ấy, chỉ nhìn ra ngoài, thì chấp trước đó vẫn tiếp tục nằm im, chờ dịp khác bộc phát. Điều thứ ba là vì hướng nội là con đường duy nhất để thực sự thay đổi. Tu tâm tính không phải là học thuộc đạo lý, mà là quá trình liên tục nhận diện và buông bỏ từng tầng chấp trước cụ thể. Không hướng nội thì không thể tu, vì không biết mình đang tu cái gì, bỏ cái gì. Điều thứ tư là vì hướng nội cắt đứt vòng xoáy tạo thêm oán khí, nghiệp lực. Oán hận, tranh đấu, so đo, nếu cứ nuôi dưỡng bằng cách đổ lỗi cho ngoại cảnh, sẽ càng lúc càng nặng thêm, kéo người ta chìm sâu hơn vào phiền não. Hướng nội là cách duy nhất để chuyển hóa năng lượng đó thành sự đề cao, thay vì tích tụ. Hướng nội sẽ được gì? Điều được thứ nhất là được sự bình an thực sự, không phải bình an tạm bợ.
Khi không còn phụ thuộc vào việc người khác phải đối xử đúng với mình thì mới an. Tâm sẽ đạt tới một trạng thái ổn định không lay chuyển bởi ngoại cảnh. Đây là sự bình an từ gốc, chứ không phải né tránh va chạm. Điều được thứ hai là được thấy rõ chính mình, điều mà cả đời người thường ít khi làm được. Đa số con người sống cả đời mà chưa từng thực sự nhìn thấy những góc khuất tâm lý của chính họ. Vì luôn bận nhìn ra ngoài. Hướng nội cho một cơ hội hiếm có là tự biết mình. Theo đúng nghĩa sâu sắc nhất. Điều được thứ ba là được giải thoát khỏi vòng lặp phản ứng cũ. Khi một chấp trước đã được nhận diện và buông xuống thật sự việc tương tự trong tương lai sẽ không còn khiến người đó dao động như trước. Đây là dấu hiệu cụ thể, đo lường được của sự đề cao, không phải lý thuyết suông. Điều được thứ tư là được mối quan hệ với người xung quanh cải thiện một cách tự nhiên. Khi không còn tâm tranh đấu, đố kỵ, oán hận chi phối phản ứng. Cách một người đối xử với người khác cũng tự nhiên thay đổi. Không phải vì cố gắng làm người tốt, mà vì tâm đã thực sự khác. Điều được thứ năm là được nền tảng vững chắc cho sự tu luyện lâu dài. Hướng nội không phải một kỹ thuật làm một lần là xong, mà là thói quen tâm lý được rèn luyện qua từng ngày, từng sự việc nhỏ. Chính sự tích lũy này, chứ không phải một khoảnh khắc giác ngộ, mới là con đường thực sự của tu luyện. Dưới đây là câu chuyện về chiều hôm ấy, tôi ngồi nói chuyện với một người bạn. Về đến nhà, tôi đã hướng nội như thế nào? Không có gì đặc biệt cả. Một buổi chiều bình thường, hai người ngồi với nhau, chuyện trò như bao lần khác. Bạn tôi là người không quan tâm chính trị, không quan tâm tôn giáo hay phe phái nào cả. Với họ, những thứ đó xa xôi, không liên quan đến cuộc sống của họ. Họ bảo, họ chỉ muốn sống bình thường thôi. Tôi hỏi lại, bình thường là gì? Họ ngập ngừng, rồi họ nói, bình thường là cái họ đang sống đây này. Mỗi ngày thức dậy, đi làm, về nhà, ăn cơm, ngủ. Vậy thôi. Tôi hỏi tiếp, vậy tương lai thì sao, có định hướng gì không? Họ lắc đầu, không có, cứ sống thôi. Tôi nhớ lúc đó trong lòng mình dấy lên một cảm giác là lạ. Không hẳn là thương hại, cũng không hẳn là sốt ruột thay cho họ. Nó giống như một sự thôi thúc, muốn nói cho họ nghe điều gì đó, muốn chia sẻ một góc nhìn khác, một cách nghĩ khác về cuộc sống. Tôi bắt đầu nói. Tôi nói về việc con người cần có một chỗ dựa nào đó bên trong, không chỉ là những thói quen lặp lại mỗi ngày. Tôi nói về việc nếu không có một đường hướng nào cho tương lai, thì rất dễ bị cuốn đi bởi những chuyện vụn vặt, những cảm xúc nhất thời. Tôi kể vài điều mình đã trải qua, vài điều mình tin là đúng, về cách nhìn nhận cuộc đời, về ý nghĩa của việc sống có chủ đích. Tôi nói khá lâu. Bạn tôi nghe, nhưng rồi họ phản bác. Không phải phản bác gay gắt, chỉ là những câu kiểu như thôi kệ, sống sao cũng được, mấy chuyện đó nghĩ nhiều mệt đầu, tôi thấy vậy là ổn rồi. Mỗi câu tôi nói ra, họ đều có một cách để gạt nó sang một bên. Nhẹ nhàng nhưng dứt khoát. Buổi trò chuyện kết thúc như vậy. Không có gì căng thẳng, không ai giận ai. Chỉ là câu chuyện cứ trôi đi, và tôi có cảm giác nó không đi đến đâu cả. Tôi về nhà. Buổi tối hôm đó, tôi ngồi một mình, và câu chuyện chiều nay cứ quanh quẩn trong đầu. Có một cái gì đó không ổn, nhưng tôi chưa gọi tên được nó. Tôi bắt đầu nghĩ lại từng câu mình đã nói. Rồi tôi nhận ra, mình đã nói quá sâu. Sâu ở đây không phải là sâu sắc theo nghĩa hay ho gì, mà là tôi đã mang một thứ ngôn ngữ, một tầng suy nghĩ không phù hợp với người đang ngồi trước mặt mình. Bạn tôi không cần một bài giảng về ý nghĩa cuộc sống. Họ chỉ đang nói về ngày hôm nay của họ, về cái cách họ chọn để yên ổn với chính mình. Còn tôi lại mang đến những khái niệm xa lạ, những từ ngữ mà có lẽ với họ nghe rất viển vông, rất trên trời. Tôi nghĩ, chắc là mình cần nói chuyện dân dã hơn. Dùng từ đơn giản hơn. Kể chuyện thay vì lý luận. Tôi tự nhủ. Lần sau gặp lại, mình sẽ điều chỉnh cách nói. Nhưng rồi tôi dừng lại ở đó. Vì có một câu hỏi khác vừa nảy ra, nhỏ thôi, nhưng nó không chịu để tôi yên. Nếu chỉ là vấn đề cách dùng từ, thì tại sao trong lòng tôi vẫn còn cái cảm giác khó chịu này?
Tôi ngồi lâu hơn với câu hỏi đó. Nếu thật sự tôi chỉ đơn giản là nói sai cách, thì khi nhận ra và định sửa, tôi phải thấy nhẹ nhõm mới đúng. Giống như biết mình đi lộn đường thì tìm đường khác, vậy là xong. Nhưng cái cảm giác lấn cấn kia không biến mất. Nó vẫn ở đó, âm ỉ. Như một câu hỏi chưa được trả lời hết. Tôi thử hỏi mình một câu khác, thẳng hơn. Lúc ngồi nói với bạn mình chiều nay, tôi đang thực sự muốn điều gì? Câu trả lời đầu tiên bật ra rất tự nhiên là tôi muốn giúp họ. Tôi thấy họ đang sống mà không có phương hướng. Tôi nghĩ nếu họ nghe được vài điều tôi chia sẻ, có thể họ sẽ nhìn cuộc sống theo một cách khác, tốt hơn. Nghe thì hợp lý. Nhưng tôi không dừng lại ở câu trả lời dễ chịu đó. Tôi hỏi tiếp, nếu thật sự tôi chỉ muốn giúp họ, thì khi họ phản bác, lẽ ra tôi phải thấy bình thường. Vì giúp người ta đâu có nghĩa là người ta phải đồng ý ngay. Vậy tại sao trong lòng tôi lại có một chút hụt hẫng? Một chút gì đó giống như bị từ chối. Tôi ngồi với câu hỏi này một lúc lâu, không vội trả lời. Rồi tôi nhớ lại chi tiết hơn cái cảm giác lúc đang nói chuyện với bạn mình. Không phải lúc tôi bắt đầu nói, mà là lúc từng câu một bị họ nhẹ nhàng gạt đi. Mỗi lần như vậy, có một cái gì đó trong tôi hơi chững lại. Không phải giận, cũng không phải buồn. Nó giống như một sự hẫng nhịp. Giống như mình đang đưa ra một thứ mình xem là quý giá, mà người kia cầm lên nhìn qua rồi đặt xuống, không mặn mà. Tôi tự hỏi, cái được xem là quý giá đó là gì? Là những điều tôi nói, hay là chính cái việc mình được lắng nghe, được công nhận là đang nói điều đúng đắn không? Câu hỏi này khiến tôi khựng lại thật sự. Bởi vì nếu tôi thành thật với chính mình, thì cái tôi mang đến buổi nói chuyện chiều đó không chỉ đơn thuần là mong muốn giúp một người bạn. Trong đó còn có một phần khác, mong muốn được thấy mình đúng, được thấy góc nhìn của mình có giá trị, được người khác gật đầu công nhận. Và khi bạn tôi không gật đầu, cái phần đó trong tôi mới là thứ thực sự khó chịu, chứ không phải vì tôi lo lắng cho tương lai của họ. Tôi ngồi im một lúc với điều này. Nó không dễ chịu để nhìn thẳng vào, nhưng nó rất rõ. Tôi nghĩ lại lần nữa về toàn bộ buổi chiều, lần này với con mắt khác. Từ đầu đến cuối, tôi đã nói bao nhiêu câu về mình. Về những gì mình tin, những gì mình đã trải qua, cách mình nhìn cuộc sống. Còn tôi đã hỏi bạn mình được bao nhiêu câu thật sự, không phải để dẫn dắt câu chuyện về hướng mình muốn, mà để hiểu họ đang ở đâu. Họ đang cảm thấy gì về cái bình thường mà họ đang sống. Câu trả lời làm tôi hơi chững lại là rất ít. Tôi đã đến buổi nói chuyện đó với một cái đầu đầy sẵn những điều muốn nói, hơn là một đôi tai sẵn sàng để nghe. Ngay cả câu hỏi bình thường là gì mà tôi hỏi họ lúc đầu, thực ra cũng không phải là một câu hỏi để hiểu họ. Nó là một câu hỏi để mở đường cho những gì tôi định nói sau đó. Tôi nhận ra, cái mà tôi tưởng là mình nói quá sâu, thật ra gốc của nó không phải là chọn sai từ ngữ. Gốc của nó là tôi đã đặt việc thể hiện điều mình nghĩ lên trước việc thật sự quan tâm đến người đang ngồi cùng mình. Đây là chỗ mà tôi thấy khó chịu nhất khi nhìn lại. Bởi vì bề ngoài, câu chuyện chiều đó trông rất đẹp. Một người bạn tốt bụng, muốn chia sẻ điều hay lẽ phải, muốn giúp người khác có một tương lai rõ ràng hơn. Nhưng khi lột đi lớp vỏ đó, tôi thấy bên trong có một phần rất con người, rất nhỏ nhặt. Tôi muốn được là người đúng, được là người có điều gì đó đáng để nói ra, được công nhận. Điều này không có nghĩa là những gì tôi nói với bạn mình là sai, hay tôi là người xấu vì đã nói chúng. Vấn đề không nằm ở nội dung câu chuyện. Vấn đề nằm ở cái động lực âm thầm phía sau, cái mà chính tôi, nếu không ngồi lại một mình tối hôm đó, cũng sẽ không bao giờ nhìn thấy. Tôi tự hỏi, bao nhiêu lần trong đời, tôi đã bước vào một cuộc trò chuyện với dáng vẻ là đang cho đi, mà thực chất bên trong là đang tìm một sự công nhận nào đó cho riêng mình. Câu hỏi đó tôi không có câu trả lời ngay. Nhưng tôi biết, mình vừa nhìn thấy một góc khuất mà bình thường mình sẽ lướt qua rất nhanh, không để ý. Sau đêm đó, tôi nghĩ về việc nếu gặp lại bạn mình lần sau, tôi sẽ làm gì khác đi. Ý nghĩ đầu tiên của tôi, dùng từ dân dã hơn, nói đơn giản hơn vẫn đúng, nhưng tôi hiểu nó chỉ là phần ngọn. Cái tôi thực sự cần thay đổi nằm sâu hơn.
Tôi cần đến buổi nói chuyện tiếp theo không phải với một danh sách những điều mình muốn nói, mà với một sự tò mò thật sự về người đang ngồi trước mặt mình. Tôi nghĩ, lần sau, thay vì hỏi bình thường là gì để dẫn vào điều mình muốn nói, tôi sẽ hỏi vì tôi thực sự muốn biết câu trả lời của họ, kể cả khi câu trả lời đó không dẫn đến đâu cả. Kể cả khi nó không cho tôi cơ hội để chia sẻ điều gì sâu sắc. Tôi nghĩ, có khi lắng nghe một người kể về cái bình thường của họ, mà không cố biến nó thành một điều gì to tát hơn, cũng đã là một cách quan tâm rồi. Tôi không chắc mình sẽ làm được điều đó một cách trọn vẹn. Cái mong muốn được nói, được chia sẻ, được là người mang đến một góc nhìn nào đó. Nó không biến mất chỉ sau một đêm ngồi suy nghĩ. Có thể lần tới gặp bạn mình, tôi vẫn sẽ lỡ nói hơi nhiều. Nhưng ít nhất bây giờ, tôi biết mình đang nhìn vào đúng chỗ cần nhìn. Có một điều tôi nhận ra thêm khi ngồi viết lại những dòng này. Tôi đã dành cả buổi tối để nghĩ về cách giúp bạn mình sống có định hướng hơn. Nhưng câu hỏi lớn hơn mà tôi lại chưa từng hỏi là chính tôi, khi ngồi nói những điều đó, tôi đang thực hành nó đến đâu? Tôi có đang thật sự sống với những gì mình vừa nói ra, hay tôi chỉ đang lặp lại những điều nghe hay, vì nó khiến tôi cảm thấy mình là người có chiều sâu? Câu hỏi này khó hơn câu hỏi ban đầu rất nhiều. Và tôi nghĩ, có lẽ đây mới là điều đáng để tôi mang theo sau buổi chiều hôm đó. Không phải là bài học về cách nói chuyện với người khác, mà là một lời nhắc, rất nhẹ, để tôi tự hỏi lại chính mình, mỗi khi tôi thấy mình đang muốn nói. Buổi chiều đó rồi cũng chỉ là một buổi chiều bình thường, giống như bao buổi chiều khác mà bạn tôi vẫn hay nói tới. Không có gì xảy ra cả, không ai đúng ai sai, không ai thắng ai thua trong cuộc trò chuyện đó. Nhưng có lẽ, chính vì nó bình thường như vậy, nó mới cho tôi nhìn thấy một điều không bình thường ở trong chính mình. Tôi nghĩ, lần tới, khi ngồi xuống với một người nào đó, tôi sẽ thử làm một việc rất nhỏ trước. Hỏi mình, một câu thôi. Mình đang ở đây để hiểu họ, hay để họ hiểu mình? Nếu bạn cũng từng có một buổi trò chuyện mà sau đó về nhà cứ thấy vương vướng điều gì, có lẽ câu hỏi đó cũng đáng để bạn ngồi lại một chút, như tôi đã làm tối hôm ấy. Đó chính là hướng nội tìm, hướng nội là pháp bảo.